Ngày lễ tình nhân đang đến rất gần, và còn gì lãng mạn hơn một món tráng miệng do chính tay hai người làm. Hãy quên đi những nhà hàng đông đúc và thực đơn đắt đỏ. Năm nay, chúng ta sẽ tạo ra một trải nghiệm ngọt ngào và ấm cúng ngay tại nhà với món fondue sô-cô-la cổ điển. Món này dễ làm đến bất ngờ, ngon tuyệt vời và là cách hoàn hảo để kết nối với người đặc biệt của bạn. Vậy thì, hãy cùng tăng thêm sự lãng mạn và bắt tay vào nấu nướng nào. Trước tiên, hãy chuẩn bị các nguyên liệu để nhúng. Chìa khóa của một món fondue ngon là sự đa dạng và tươi ngon. Tôi sẽ thái những quả dâu tây mọng nước, chuối ngọt và táo giòn. Hãy thoải mái sáng tạo ở đây. Hãy nghĩ đến kẹo dẻo, bánh quy mặn, bánh bông lan cắt khối, hoặc thậm chí là những miếng bánh brownie nhỏ. Sắp xếp chúng thật đẹp mắt trên đĩa. Một mâm đầy màu sắc không chỉ trông tuyệt vời mà còn làm cho trải nghiệm thêm phần thú vị và tương tác. Việc chuẩn bị này cũng là một phần của buổi hẹn hò, một chút hợp tác trước khi được thưởng thức phần thưởng ngọt ngào. Và bây giờ đến phần quan trọng nhất, sô-cô-la. Để có hương vị đậm đà nhất, tôi khuyên bạn nên sử dụng sô-cô-la đen chất lượng cao, loại có ít nhất 70% cacao. Bẻ sô-cô-la thành những miếng nhỏ, đều nhau để nó tan chảy dễ dàng. Chúng ta sẽ sử dụng phương pháp đun cách thủy. Nếu bạn không có nồi đun cách thủy, đừng lo lắng. Chỉ cần đặt một bát chịu nhiệt lên trên một nồi nước đang sôi nhẹ, đảm bảo đáy bát không chạm vào nước. Cho các miếng sô-cô-la vào bát. Khuấy nhẹ nhàng và từ từ sô-cô-la khi nó bắt đầu tan chảy. Bạn sẽ thấy nó biến thành một dòng chảy mịn màng, bóng bẩy và thơm ngon. Bạn có thể thêm một chút kem tươi để có kết cấu mịn hơn nữa, hoặc có thể thêm một chút vani hoặc rượu cam để tăng thêm hương vị. Chỉ riêng mùi thơm thôi cũng đã tuyệt vời rồi. Cứ tiếp tục khuấy cho đến khi nó hoàn toàn mịn và không còn vón cục. Khi đã sẵn sàng, cẩn thận đổ sô-cô-la đã tan chảy vào nồi fondue. Và thế là xong. Thắp một ngọn nến nhỏ dưới đáy nồi để giữ cho sô-cô-la ấm và ở dạng lỏng hoàn hảo. Hãy tắt bớt đèn, bật bản nhạc nhẹ yêu thích của bạn và chuẩn bị cho phần tuyệt vời nhất. Lấy một quả dâu tây, nhúng vào sô-cô-la ấm nóng, thơm ngon và cùng nhau thưởng thức miếng ngon tuyệt đó. Có điều gì đó thật đặc biệt khi cùng nhau chia sẻ một bữa ăn do chính tay mình làm. Nó không chỉ đơn thuần là món tráng miệng, mà còn là một kỷ niệm đáng nhớ. Chúc mừng ngày Valentine, mọi người! Tôi hy vọng các bạn sẽ thích công thức ngọt ngào và đơn giản này. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn nút thích và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều ý tưởng giúp mỗi ngày trở nên đặc biệt hơn. Cảm ơn bạn đã xem.